lại cho tôi anh minh bạch đằng ôn thiên nước Nam. Trả lại cho tôi Nam quán Hoàng Sa. Sao báo cờ Canada vậy nha, cờ Canada đẩy lên. Quê hương từng trả lại cho tôi vinh quang làm người Việt Nam. Tôi là Việt Nam có quê hương bờ đại dương Thái Bình. Tôi sống lạc hồng ngàn muôn trang sử oai linh. Tôi lớn khôn dài Sẽ chưa lên mà cuộc sống thường nhớ này ở bên Toronto nha, còn qua bên New Zealand một nhóm nữa. Trước khi đi thì xin giới thiệu là Vũ Phong sẽ là đóng vai trò là photographer, là video photographer cho mình. Phong sẽ quay phim cho bà con trong đường đi sinh hoạt như thế nào. Để sẽ làm có DVD kỷ niệm á, trên đi vô coi. Mình sẽ có DVD kỷ niệm. Cái kỷ niệm thì cũng lớn lắm nha, sao phải nhỏ hơn nha. Có cái đi, chào cái đi. Sao? Chúc mừng cao.
Việt Nam ơi, thời gian qua nửa đời người. Nhóm này là nhóm ở bên đó không có tư gia, có một số người ở Toronto qua. Ngày sau tàn lửa khói, mẹ Việt Nam đau từng cơn xót xa nhìn đời. Giàu sang dối giờ đây Ai lớn tuổi sẽ phải yếu cái thân ngồi. giặc tàu ngang tàn trên quê hương ta. Làng chim xa đã bao dân vang Để này có một đồ để này. trong kẻ nhũ nhược bao nước Việt Được chưa bà con, đủ chưa? Có ai cứ phải yếu lên trên này đó, lên trên ngồi, ai đánh tuổi lên trên ngồi. Bộ tiền hết sức. Việt Nam ơi, thời gian qua nửa đời Anh vui, một có. cuộc đời ngày sau ta Người có đưa tay lên. Việt Nam Bánh xe hả? Bánh xe hả? Rồi, nghe tôi biết đánh đâu được hả? Tôi dừng lại. Sẽ đi rồi. giàu sang Châu Hiến. Có. Thảo Ngô. Có. Hoa Tân. Việt Nam Có. Hoàng Tôn. Có. Bác Lâm Bùi. Có. Lương Đà. Có. Mai Đăng Nguyễn. Có. Con Ngân Nguyễn. Có. Tiến có rồi. Quỳnh có rồi. Anh Quang. Có. Sơn Đỗ. Có. Có. Nguyên có. Bé Anh Thư. Có. Trần Xuân Hà. Có. Anh Vượng. Có. Cô Xuyến. Có. Rồi còn ai mà không được nêu tên không? Anh Tên Chi. trong kẻ nhu nhược Đúng rồi đó, ok. Ông Minh Dân rồi. xin hỏi anh đã sao tôi làm điều gì sai? Xin hỏi anh là ai sao đánh tôi chẳng một chút nương tay? Xin hỏi anh là ai không cho tôi xuống đường để tỏ bài tình yêu quê hương này dân tộc này đã có nhiều đam mê. Xin hỏi anh ở đâu ngang bước trong giặc tàu ngoài sông? Xin hỏi anh ở đâu sao mang tôi bằng giọng nói dân tôi? Dân tộc anh ở đâu sao đang tâm lạc tay sai cho nào? Để ngàn sao ghi dấu tay nào nhường đầy máu dầu vàng. Tôi không thể ngồi yên Việt Nam đang ngăn dân tộc tôi sắp phải đắm chìm.
tôi chẳng một chút niềm đau. Xin hỏi anh là ai không cho tôi xuống đường để tỏ bài tình yêu quê hương này, dân tộc này đã quá nhiều đắng cay. Quan tâm thì trong cái chuyến đi này sẽ cho Tiến biết mà Tiến sẽ giữ cái cũng như là cái đó là riêng tư. Tiến không có được quyền mà nói cho người khác biết là ông A này có cái việc này hay là bà B có cái việc kia. Cái đó là cái điều mà luật pháp cấm trong cái ngành y. Thì Tiến sẽ để ý đến quý cô bác các anh chị đó để mình chăm sóc chu đáo hơn. Cái thứ hai nữa là trong cái chuyến đi Tiến cũng có mang theo là thuốc nhức đầu, chóng mặt, đau bụng, tiêu chảy. Nó lắc không té rồi. Tức là những cái bệnh cười lên bà con. thuốc theo. Này làm cái đi mỗi người một cái đi bây làm kỷ niệm đó nha. Vui lên. Mà ví dụ như mình đứt tay, đứt chân rồi các dạ cảm ơn anh không chứ mất nước giữ cho em cái nha. Tôi làm một cái đi cho nó gọn, phát trong nữa một cái. Để giữ mấy chục năm sau cũng mà giữ để làm kỷ niệm nè. Mình đi bữa nay là hơn 10 năm tu đó. Anh kêu ơi thế. Xin hỏi anh ở đâu, ngăn bước tôi trong rừng đầu ngoại sông. Chừng nào nó lên hết tôi mới lên cho quay phim mà. Còn hai người kia kìa, tôi ra chưa? Tôi bằng giọng nói dân tộc anh ở đâu, sao đang tâm dạng tay sai cho tàu. Bà con ơi, mình khoảng 15 phút nữa thì mình sẽ ghé một cái chỗ để đón thăm đầy máu đồng bào. Tôi không có thể tiên trí mà ngủ ha, ráng ngủ cho ngon để sáng thì còn đi chơi, rồi ngày mai còn đi la hét tấu thì mình qua tàu rồi thơ hồ mình nói là mình sẽ đi biểu tình, mình sẽ đi rơi, mình đi demonstration, mình đi đủ thứ giờ mình không có sợ nữa. Quý anh chị cho tôi thay mặt cái nhóm của mình đây, tôi xin cảm ơn ban tổ chức đã tổ chức rất là chu đáo. Mình qua cổng rất là dễ dàng và tôi thấy có đèn hỗ trợ trong người. Giữ bên nhóm số 1 phải không? Bây giờ mình chụp tại trên cái nút mình ra tấm hình nha. Anh ra. Mình đi vô chụp cho kỷ niệm cái Giữ bên số mấy? Số mấy? Số 1. Một chụp hình luôn. Dạ để bay cho lên trước rồi chụp lại sao. Ok. Không mình tên là gì? Quyết thắng. Quyết thắng. Rồi. Bây giờ mình thử cho nha. Quyết thắng. Không. Quyết thắng nha. Thử một cái nha. Quyết thắng. Quyết thắng. Quyết thắng. Quyết thắng. Quyết thắng. Quyết thắng. Nước số 1 xong rồi, bây giờ nước số 2.
để quay luôn. Ok, quay luôn ha. Đây nữa, cắt cái này ra được, cắt cái hình này ra được. Ok. Group 2. Bên kia. Group 2. Bên kia. Group 2. Yeah. Dạ. Tên nhóm là xung phong, cái nhóm là xung phong. Xung phong. Yeah, xung phong. Bên kia. Mới cạnh tranh thì mình có tiến độ, không cạnh tranh không tiến độ. Mình cạnh tranh tới ông bà nha, không cạnh tranh là bậy không được à. Phải cạnh tranh mới tiến độ, cạnh tranh tới ông bà. Nhóm này nhóm là nhóm 1 hả? Đây là nhóm 1. Bữa nay mình đi một ngày bằng 10 ngày tu mình 5 tu á chị, mình lên tiếng là 900 triệu người, mình lên tiếng cho người ta phải không con? Mình tu mình ra mình cầu nguyện này nọ đâu bằng ngày mình cầu nguyện cho 900 triệu người đâu. tròn chân lý tự do, quyền xóa bỏ độc tài độc tôn, trả lại đây cho anh công nhân quyền được sống đời trai hùng, quyền tự hào tự tôn non dân, là bảo vệ non nước Việt Nam, là bảo vệ dân lành Việt Nam.
223 Việt Nam. Tôi lên số điện không có tiền, hôm nay cứ tôi không đâu. Mà tôi điện tôi không có tiền. Con tập luyện lương tâm với hai con đi tại sao nó một lần 400 nó bị 400 bạn giám đốc cái trận mà cái trận này bắt đầu tao luôn tại sao một ông giám đốc không có mình đó là người đó bắt cứ người ta lại có người đàn không có người đàn nó làm sao dạ sợ tức là nói 1.200 là lương nhưng mà về bên đó lãnh được có 400 rồi tại vì cái ông boss ông lấy hết. Thông minh. Đúng rồi. Còn người ta phải lấy cái tiền đó. Nhưng mà Ra đầu tư vào cái ghế đó. dạ không tới thị trường gọi về đó là ông ghế rồi và vì đó đây đâu phải là một người ủa đang thâu hả? cho mong lửa đêm ai đánh thức khung tuổi thơ. Con thì cũng tốt rồi. Mình thấy người ta hai người vô, người ta vận động xong rồi người ta lại chạy về đây họp tiếp. Từ 12 giờ đến 1 giờ thì mình sẽ đi ăn trưa, xuống nhà ăn trưa. 1 giờ bắt đầu đã có những buổi họp tiếp. Rồi 1 giờ đến 3 giờ mình cũng có họp ở đây. Và mình đi mình tiếp xúc, mình vận động, mình giải ra hết. Và lúc 3 giờ đến 5 giờ thì mình quay lại đây để mình bàn kế hoạch trong 6 tháng tới. Đã xin quý 3 giờ quay lại đây chứ phòng là phòng giữ cả ngày. Thì bây giờ để mà khởi đầu đó là xin trình bày về cái liên minh cho một Việt Nam tự do và dân chủ đó. Thì xin trong cái trận này chúng ta là người Việt có cái vũ khí mà mình chưa sử dụng trong 39 năm qua. Cái vũ khí đó là cương vị người Mỹ công Việt để cải tạo công việc cho công dân và lần nhất ở thế giới mà chế độ cộng sản Việt Nam đang rất có cảm ta chưa dùng công cụ cương vị thì không biết do đó thì lúc nào tôi bắt đầu mở xuống hơi lớn hơn một chút trẻ là như thế nào Thế đây hả? và bắt đầu từ đó là và nó đưa đến một tinh thần rất hay thứ nhất là người quyền lực đối với lại các cái đại dân chủ mình phải nắm giữ mình để người thứ hai giới trẻ rất là bởi khi tiếp xúc các cái dân quyền sinh họ không cần đặc biệt họ là thế này ở đây họ các bác đâu rất là thích vì các bác là rất dành về đất nước Việt Nam nhưng mà nói không được anh nhiều lúc này là các bác là những em với những em trẻ hơn hay là bác cháu rất thân với nhau lần người ta hỏi tôi thì giới trẻ không trả lời không dành thì các bác trả lời bằng vấn đề cháu là nghĩ ra đây ngày hôm nay mai
từ đó mọi người không xảy ra ra mình đi làm cái quán của mình đi đầu tiên quán hàng chào này tự mọi người ai đã đi thoải mái để ăn chút xíu để vẫn cũng Arizona. Dạ, vâng, dạ, xin chào quý chị đã đến từ Arizona. Rồi chúng ta có bàn gì không? Trước khi mà tôi đi rất nhanh vào cái bàn với nhau đi, thảo luận với nhau. Anh Thắng. Dạ vâng. Anh có khi nào anh có nghĩ đến cái lực lượng mà cái sinh viên và những người Việt sinh ra ở Mỹ, họ không biết nói tiếng Mỹ, làm sao để quy tụ được cái đám đó cái lớp này sẽ đi và cái lớp đó nó sẽ lớn lên, mà làm sao để quy tụ được cái đám đó. Đây lực lượng đó. Có cái Union of North American Vietnamese Students Association, cái conference đó sẽ ở tạo sự phấn khởi. Cái này là mơ ước của Hữu lâu rồi. Tại sao không họp chung một cái, cứ nhóm này nhóm kia rồi cứ mít lòng tới mít lòng lui như vậy? Thật sự thế này chị đây thật sự quy tụ. Đoàn kết thì không có đâu, bởi vì đoàn kết là một cái khái niệm mơ hồ, một cái ấn tượng mà không ai định nghĩa được, mỗi người định nghĩa cái khác nhau, làm sao mà đạt được cái gì mà không định nghĩa được. Mà chỉ có thể đạt được cái gì mà mình định nghĩa được. Mỗi người góp một tay. Quy tụ là thế này, nhiều người, nhiều nhóm, nhiều phe phái cùng thích làm một việc chung, cùng một cái căn bản chung, thực hiện nó xong, có thể đi qua chỗ khác, mỗi người lại trả đá. Thành ra mình đã hình dung ra mỗi người của mình là một con lạch nhỏ tụ vào một cái dòng sông lớn. Rồi những cái dòng sông lớn đó là tụ vào dòng sông lớn hơn và lớn hơn nữa. Và muốn như vậy nó phải đổi cách suy nghĩ, phải làm việc nhỏ trong một kế hoạch lớn thì mới quy tụ được. Người Việt mình thích làm kế hoạch nhỏ làm những việc nhỏ trong kế hoạch nhỏ của riêng mình thì không đến đâu được hết. Mình kiểm soát được cái đó, nhưng mình tưởng kiểm soát nhưng mà không đi đâu hết. Mình phải làm sao nghĩ ra những kế hoạch lớn để quy tụ mỗi người chỉ cần làm việc nhỏ gom vào được cái việc lớn. Như là ra ngoài đường chúng ta chỉ cần làm việc nhỏ, đến đèn đỏ thì gần không có chạy được đèn đỏ thì tự động nó đóng góp vào một cái xã hội phát triển, ngăn nắp đâu ra đó, không xả rác, nó làm việc nhỏ trong kế hoạch lớn. Thành ra cái vấn đề hồi nãy bác hỏi đó, tù nhân lương tâm, đúng, đó là một kế hoạch lớn để quy tụ những người quan tâm đến tù nhân lương tâm. Rồi chống buôn người, đó lại là một kế hoạch lớn cho những người quan tâm bảo vệ chị em phụ nữ bị buôn bán, bảo vệ người Tây Lan đang ở Thái Lan, lại là một kế hoạch lớn cho những người quan tâm đến cái chuyện đó. Tự do tôn giáo lại là một kế hoạch lớn nữa. Và hiện nay chúng tôi đang làm việc với nhiều cái nhóm nhỏ đang lo cho thương phế binh để tạo ra một kế hoạch lớn. Thay vì ai cũng làm cái chuyện của mình, nó rất nhiều cái có thể là trở thành kế hoạch lớn, còn nhiều cái kế hoạch lớn kết lại thành ra một cái dòng sông thật lớn để quy tụ lòng người, mà đồng thời ai cũng vẫn có quyền chọn lựa cái mình thích. Các người cho nói tôi chỉ thích giúp cho tù nhân lương tâm, người khác không, tôi chỉ có lo cho thương phế binh, không sao hết, miễn làm sao cùng thay đổi được. Lấy ví dụ thương phế binh, chúng tôi đang đi gặp, sắp xếp để mà có thể tháng ai đang lo thương phế binh thì báo cho họ biết. Chúng ta giúp người là vẫn phải giúp, nhưng mà chúng ta phải dùng cái thế của mình, cái cư dân của mình là công dân Canada, là công dân Mỹ. Ví dụ như trong mấy năm qua là chính phủ Mỹ đang đóng góp cho Việt Nam, viện trợ Việt Nam 30 triệu Mỹ Kim để giúp những người khuyết tật, nhưng mà thương phế binh không được hưởng một đồng xu nào hết. Mà mình lại dâng lúa mình gửi về cho họ, phải lén lút, họ phải sợ hãi. Mà chính quyền bắt ra được rằng anh nhận tiền ở nước ngoài lại gây khó dễ. Tại sao lại khốn khổ như vậy? Tại sao mình không dùng cái thế của mình là công dân Mỹ, nói rằng và sắp sửa tới đây 21 triệu nữa nó sắp sửa cho. Tại sao không mình dùng cái thế của công dân Mỹ, mình nói rằng tôi hoàn toàn không gì chống vấn đề viện trợ hết, nhưng phải công bằng, bởi vì đây là tiền thuế của tôi. Và không những vậy, phải công bằng với những cựu đồng minh của Hoa Kỳ là những thương phế binh. Thành ra đây tôi có danh sách 100 người của họ tôi, rồi chúng tôi đã giúp 10 năm qua, chúng tôi vẫn tiếp tục giúp, nhưng chúng tôi yêu cầu rằng bất kỳ cái cơ quan nào, cái tổ chức nào ở Việt Nam mà nhận tiền 21 triệu của Mỹ thì phải giúp những người này và tôi sẽ kiểm soát. Cái này Hữu cũng đã từng nói, cái tuổi mà nó phone lại nó xin tiền á, xin tiền cái Hữu nói tôi cũng đang giúp một nhóm thương phế binh là lính đồng minh của Mỹ, xưa đó Mỹ đã rời bỏ họ,
Mọi người ở đây vẫn giúp thương phế binh như vậy, nhưng mà với tư cách mới rằng tôi là công dân Mỹ, tôi người đóng thuế, 21 triệu là tiền thuế của chúng tôi yêu cầu quý vị phải giúp người này. Và như vậy là tự dưng thương phế binh được hưởng thêm, và cái vai trò của họ ở trong xã hội được công nhận, được một lúc đồng minh, giờ mang ơn giúp, tiếp tục giúp, thay đổi hoàn toàn cuộc sống. Đúng rồi. Cái đó là quan trọng. Mà cái này xin lỗi hỏi một câu, cái này là hình như là có cái kỳ nó nghe người ta nói là có Mỹ đó, Việt Cộng nó đòi giúp cái da vàng gì đó, chất độc. Rồi mình được ngăn chặn Mỹ là không giúp, tại vì giúp là không cái tiền không có tới túi dân, tới nạn nhân. Thành ra rồi Mỹ không giúp, không biết có cái chuyện này không? Mỹ nó vẫn có giúp. Có giúp nó không giúp nhiều, trước đây Việt Nam đòi bồi thường, Mỹ không bồi thường, không bồi thường mà giúp. Bây giờ mình mở ra cái vấn đề quan trọng đó là mình chuyển đổi mình thành Bách Việt. Đúng. Cái đó quan trọng. Còn cái vấn đề thương phế binh đối với mình đấy, nó là một cơ hội để mình chuyển đổi. Ai thích thương phế binh, mình vẫn khuyến khích họ, không nói là họ phải quay về phía mình. Nhưng mình tạo cái môi trường để họ hành xử như là người Mỹ gốc Việt, người Canada gốc Việt. Thì ở đây hôm nay tôi có đi với chị Lan. Chị Lan là một chuyên quyền viên của BBO ở đây hơn 1 năm. Nó làm việc, chị là luật sư, nó làm việc rất là chặt chẽ với người tị nạn ở Thái Lan. Bởi vậy cái công việc của chúng ta đó, từ ban ngân sách đó, hoặc là gây quỹ là gây quỹ cho toàn bộ, chứ không phải là gây quỹ cho cái vùng này, gây quỹ cho Thái Lan, Malaysia, rồi kia, cho tất cả để mình có những cái cơ sở làm việc như vậy, họ mới gửi những cái tài liệu cho mình có những cái cơ sở tài liệu vững chắc, mình chính là cái này mình phải đưa qua bộ ngoại giao và mình đưa vô trong bộ hội nghị để mình mới có những cái chứng cứ rõ ràng để mình đánh thẳng vào thọc vào cái tới mình không? Cái bộ máy của cộng sản đang áp dụng như vậy. Thì nếu anh chị nào thích hợp trong cái thích đếm tiền đi theo tôi. Thích chi tiền thì sao? Thích chi tiền thì cứ việc trở qua. Rồi bây giờ mình đi xuống nhà ăn, cho nghe xong rồi bắt đầu là sau đó là phải đi thực tập. Anh tiến rất hiền tôi. Trong nhóm là 41 người kia là 4 nhóm. The consensus is that in order for Vietnam to protect itself, it must be a democracy. Because there's no way for the people to defend what we consider as a tyranny in Vietnam. And many of the people here are still, we still consider the Vietnamese government, the Vietnamese government, as a tyranny. I mean, they might, at least try to improve their image by saying some good statements, but behind the scenes they are continuing to oppress religious institutions. They are continuing to imprison people of conscience, religious leaders, democracy activists, bloggers, young people who simply speak out in support of their own nation. They would arrest them, throw them into jail for some convoluted law that we cannot support. So yes, many of these people are of the Vietnamese heritage.
heritage. And we are very much concerned about China's aggression in the South China Sea. But in order for Vietnam to protect itself, what can we do as Vietnamese American to help promote that? And the only thing that we can do is to come to people like you and other members of Congress to look at issues such as the TPP, which you are in the center of, negotiating that trade agreement, looking at the U.S. pivot towards Asia. I think that this is a great time for us, the U.S. government, to pressure Vietnam to change. Because when I was sitting in the House and speaking with the State Department, as well as the U.S. ambassador to Vietnam, one of their greatest fears was that if the U.S. were to push Vietnam too much, then the Vietnamese government would gravitate towards China. Right. Now, with the recent Not likely to happen. no, it's not going to happen. It's not likely. It's not. I mean, if Vietnam were to gravitate towards China, the people in Vietnam will rebel. It will be a riot. Right, and certainly with the very visible adventurism of the Chinese, it's not just the South China Sea, Right. Not the East Sea as they kept saying over in Vietnam, but it goes way up, Japan goes all the way down. And the Philippines are involved in that as well. And so if you look at the South China Sea, the Chinese adventurism, in effect, would close down the South China Sea. And Joe, the United States is not going to let that happen. Right. So with the Philippines and with the Vietnamese, the official government position has been not to get into the merits of the dispute, territorial disputes, but under no circumstances can we tolerate the shutting down or the loss of the freedom of the seas that go through there. So much trade. I don't know if you know, but we went from Vietnam to Singapore, and they are concerned as well, even though they don't have an oil, they don't have islands, they don't have the oil rig. They're very concerned because they're a hugest port. That's not really a word, I know, but. So I think the ASEAN nations are certainly concerned. There was a lot of talk about that. It is a little bit, as I mentioned before some of you came in, it was a little strange to me to be in Vietnam the first time in 40-some years, because the flags are not quite right. When I was there, the flags looked like those. It didn't look like a big red thing with a star, so that was a little bit, always a little bit, just strange, just a very strange feeling. But I will say that in terms of talking about progress made, in terms of courtesy, even in came over to thank us in America for being there. So. So that now that time looks like that picture. The time when you were still in the Marines. No, I was still in the Marines here. I was still in the Marines there. I was still in the Marines here. Not here. This is after I was in Congress. But so this was in about 1980. Yeah, I was in the White House. Thank you very much. All right. I'll see you. I'll see you more. He was very famous. He was a marine in Vietnam. What was his name? Get Vietnam to improve its human rights and its freedom records, one of the issues that they feared was the pressure from the United States would somehow push Vietnam towards China. And we know that will never happen. We know that will never happen. They don't know history. No history, that's right, you are right, you are right. And Please. It seems like the State Department, they don't understand the history between China and Vietnam. And I keep on assuring them that your fear would never happen. So we need to get pressure from the United States to get Vietnam to change if Vietnam
wants certain benefits from the U.S., such as the Trans-Pacific Partnership. You know, we don't require very much, except for Vietnam to release all the prisoners of conscience. And stop persecution of people who Right. use the internet. And again, the Buddhist persecution of minorities, and I worry a great deal. I worry a great deal. It was just in India. India. And as you know, they have a new government there, and a very strong prime minister now, solid, has a solid majority. I think that we need to look to India to play a greater role. I could see a U.S., India, Japan relationship. Excuse me, we have 10 more. 10 more from the delegation here, and Senator Flake is going to come by. We have 10 more to attend this meeting. 10 more people? Yes. We have a large contingent. They're probably coming in from Tennessee late. Senator Ford is. I think it's just standing room only. Okay. Can I bring them in, or? Sure. And then Senator Flake will come by briefly, and the vote has just started. We also have a vote on, but anyway, they'll let you know when there's only a few minutes left. Nice to meet you. How are you? Good to see you. Thank you. Good to see you, sir. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Please come in. If I'd have known there was this many people, I would have made some bacon. I thought we had 2 more minutes, 10 more minutes. I think that the Vietnamese American community must remain very politically active. And I was glad to see that we had a member of Congress. We had a great candidate out in California. And we need to have more elected officials. We also need for you to be involved with individuals, particularly at the congressional and senatorial level. I'm happy to see, Senator Flake. Nice to meet you. All of you. Jeff, these are Vietnamese from all over the country. It's a good Yeah, we came from Arizona, some leader in the Vietnamese community over there. We have about 30,000 Vietnamese in Arizona. They're very active politically. In fact, they see they had the good sense to cover the magazine. Many of you may know that Senator Flake was voted the best looking member of Congress. Thank you. And needless to say that we used to share the same gym. He was only a few lockers down away from In fact, we tried to visit in your office, but we couldn't meet you over there. Really easy. Sure, they'll set that up. They were just saying how could they, I said, be very active politically. Everybody should be registered. Everybody, especially if you're members of the party, be active in the party. I think that you can be very influential in elections, and I think that's very important. Do you want to say? No, I agree totally. 30,000 is a bigger presence than I thought. Yeah, then we had a plan to let them to register for the vote in the future. Then we support for both of you in Arizona. We have one gentleman here. Stand up, stand. Yeah, you can ask. Yeah. Now, which bill is that? That's the National Defense Authorization Act. It's an annual bill that comes up and that Congress has to authorize each year.
They've done so the last 45 years. And when is it coming up this year? So it's up to Senator Reid, and he hasn't given us a time for it. It's been passed by the committee. The senator voted for it to come out of committee in June of this year. Or I'm sorry, in March of this year. And so they're trying to get that bill to the Senate floor sometime before the August recess, but most likely it's going to wind up being Now, there's also the Trans-Pacific Partnership. The administration has been in conversation with the various governments of ASEAN and other nations who are taking part in the TPP. First of all, where is the Senate's position in regards to the TPP? So he, as far as I'm aware, and this gets a little bit more into the trade than the defense realm, but he's working to actually get an agreement that we could support. And one of the issues that he's been focusing on is actually the issue that you helped us to sort of become more aware of, and that's the aspect of the Vietnamese angle and the human rights angle, and making sure that any agreement that happens actually gets at that issue and doesn't allow them expanded access without them actually taking progressive steps to address those internal an issue that widely has been identified that needs to be resolved. So that's one of the things he's working on. And so there's a number of issues within the TPP that we're working to address. So as far as giving you a definitive answer on where he is on it, it's a little ambiguous because there's just so many different aspects of it. But one of the things he is focusing on is the human rights angle. There's also a question concerning the U.S. pivot towards Asia. You briefly discussed that with the senator's position in the armed force, in the armed services, getting the U.S. military, I guess, hoping to get the increase the U.S. military presence in that region. But obviously, the pivot to Asia must comprise more of simply an increase in U.S. presence, a military presence. What would the Senate hope to do in regards to the U.S. pivot to Asia? So, and I'm actually glad you brought that up as far as, instead of just, putting more presence there. One of the things the Senate's looking to do is making sure that with the pivot that the administration actually works to address the countries that are there and working with the countries that are there and getting them to meet better standards so that we can work with them and so that it's not just the U.S. having presence in the area and relying on just sort of the show of force, if you will. Because, it's no secret China's building up their military there as well. We don't want to turn into a conflict. So by sort of enabling the host countries that are in that area, the Asian area, we can support that pivot and mitigate sort of expanding factors of just putting more troops there. I don't want to say troops, but a stronger military presence there. So by working with those countries, and the U.S. is already doing that to some regard, but just making sure that they're actually meeting their commitments and actually setting real deadlines. Because it's one thing for the administration to say we're going to pivot to Asia and not actually have a timeline for what needs to happen and sort of making sure that steps are being taken and met and at the deadline, there's actually a deadline to doing certain aspects of it. Now, can you elaborate more on these deadlines that possibly we are looking at? Yeah, so and that's one of the issues the Senate's struggling with right now is they were moving a substantial number of forces or shifting sort of the view and the focus, and at the same time they were ignoring other areas that we had been in for the last 10 years, Afghanistan. So some aspects in Iraq have sort of slowed that down, but at the same time, if we're going to continue the pivot, we need to make sure that the administration actually says, these are the goals we're looking to accomplish. And to date, the administration hasn't given us any goals, or what the pivot would actually do. So we're trying to get them to actually come to us and say, this is what we're looking to accomplish. This is what we think the pivot, the picture should actually look like. Instead of just being a couple of words on the slide, it will actually look like this. So as far as concrete details, those would have to come from the administration. We've messaged them, we've written letters, and there's language within the NDAA, again, which is the Defense Authorization Act, trying to get at some of that guidance and suggestions that perhaps, for example, the human rights issue, this should be one of the things that we're looking to address, not just building up forces and sort of having that standoff. Now, there is a pending bill
in the Senate called the Vietnam Human Rights Act. I'm pretty sure that Senator Reid's going to scream bloody murder if we were to do this. Is there any way for us to attach that bill to the Defense Authorization Act? We could try, and that's part of the struggle we're having right now. Is there are a number of issues that aren't already part of the bill that the Senate and members on both sides of the aisle would like to attach to it because they're so vitally important. And so last year, Senator Reid filled the tree, didn't allow any amendments. And so we're trying to avoid that this year. It's possible. It's happened in the past with other bills. It's certainly in the realm of the defense atmosphere. And I believe it was 3 years ago they allowed for amendment to stand on human trafficking. So I believe that it would be possible. It's just a matter of whether or not Senator Reid would allow it to actually have to vote. But that's one of the things that we're battling now. And that's so the timing that I mentioned, because we're trying to get it before August, but it's most likely going to happen after because there's some time. But I'm not sure if the lead is it Senator Boozman, who's the author of that? Bozeman, yeah. Yeah. And Senator Vitter co-sponsored right, this. Yes. As well as Senator Cornyn co-sponsored it. Right. So I'm not sure if Senator, and that's something actually I should follow up with Senator Bozeman's staff and see if that's something they're looking to do. But it's a bipartisan bill that passed the House. Yeah, exactly. With only 2 votes, 433 to 2. So it's overwhelmingly bipartisan. So I would see. And it should be non-controversial if they wanted to do it. So it's definitely a good idea in an aspect that Senator should look at. So, and I'll speak to Senator Vitter about that as well. Does anybody else have any questions? Cái này tôi lên YouTube bây giờ bà con. Không, lấy máy. Rồi, còn ai nữa không? Ok. Rồi, thôi đi hả? Tôi đây rồi không sao đâu. Bây giờ mình đi vào Long Quốc. Sorry. Hello, sir. How are you? Hello, sir. How are you? Hello, sir. How are you? Hello. What is his name? James Field. Thì Sandra là năm nào cũng giúp để mà huấn luyện về cách làm sao nói chuyện được với lại các thân biểu thượng nghị sĩ. Sandra là từ Dallas về đây, lập nghiệp ở đây, ở bên Maryland. Sandra ngày xưa cũng đã run for office
find you at the office. Sandra hôm nay mình bắt đầu cố gắng đến. Chúng ta bây giờ thế này mình làm cái này thành ra interactive, tức là trao đổi. Thì Sandra sẽ giới thiệu một vài cái nguyên tắc khi mà mình đi nói chuyện với dân biểu làm gì vân vân. Nhưng mà quý vị ở đây đã vừa có kinh nghiệm rồi, đã có thể làm feedback nói là tôi làm thế này thì sao mà tôi làm này hay hơn. Hello anh Thư, lên trên này. Từ vì anh Thư sẽ phải là chịu trách nhiệm về tổ chức một cái giống thế này ở bên Ottawa. Anh Thư đến Ottawa. Rồi xin mời Sandra nhé. Xin mời Sandra đây Hoa. Ok, bây giờ đó là hôm nay là Phượng có từ Maryland Phượng vô lấy subway, đứng ở subway nó có 3 người Mỹ đen đứng ở đó hát, nó cái bài hát là It's alright to feel good. Phượng ngồi và Phượng đứng đó, Phượng đang đợi Phượng nói It's alright to feel good, tại vì hôm nay là mình làm một cái event này là một cái sự rất là quan trọng cho cộng đồng của mình. So it's alright to feel good, mình phải work hard nhưng mà it's alright to feel good, right? Yes. So hôm nay đó mình có cái anh Hoàn đang pass out cái Just the one package, right? Yes, and I have some. The Vietnam Advocacy Day, Congressional Meeting, cái này là nếu mà nó có một cái summary của tất cả những cái point mà mình muốn nói với Congressional Congress member của mình. And one more. Okay. Thì giống với chị kia không? Giống với anh chị kia không thứ ha? Dạ. Một đó là Phượng với Sandra với Hoàng có thể go over cái point này để mình cần nói cái gì ở trong cái này. Hai á là mình có thể share cái experience của mình lúc mà mình đã đi gặp Congress member để coi cái nào good, cái nào không good. So cái này á thì thật sự mình có thể đọc ở nhà. Tại ở trong đây nó có cái points và tất cả những cái bill để mình có thể argue, những cái supplemental information là nó trong cái package này hết rồi. Thì bây giờ quý vị ở trong đây có người nào có muốn one way or the other không? Muốn train ở trong cái này để cho ready for tomorrow, hay là muốn nói chuyện về cái vấn đề là actually lúc mà mình vô mình đã làm được cái gì, cái nào good, cái nào không good để share cái experience của mình. Sandra, tôi đề nghị Sandra đưa cái outline mình nói sơ qua một chút đó. Okay. Sau đó mình chia sẻ kinh nghiệm cho những anh chị em khác. Okay. Mình cũng phải nói sơ qua cái outline. So hôm nay giơ tay cho Phượng là hôm nay người nào đã đi gặp Congress member today rồi, đã gặp một cái session rồi. Gặp hết rồi ha, so everybody knows. Okay, good. So everybody knows về cái này rồi. Thì cái này, cái summary này, we can go over very quickly. Quý vị biết rồi, lúc mà mình đi gặp tới congressional members, we go in, bao giờ nó cũng có một cái group, mà bao giờ cũng always you designate người nào là cái người lead ở trong cái group đó. You want one leader. Tại vì mình có nhiều leader quá, người ta không biết nói chuyện với người nào. Có một người designated leader để cho cái người đó là cái người sẽ tiếp tục always communicate với cái người đó. Sau này follow up, người ta cũng communicate với cái người đó. Thì thường xuyên lúc mà mình vô, mà mình đi một cái group như vậy, thì trong cái group đó, cái người leader đó đã nói chuyện với trong cái group rồi, là mình sẽ hỏi những cái câu hỏi gì, mình muốn cái point gì mình phải đặt ở trong cái đây. Thì quý vị lúc mà tới bao giờ cũng know mình vô always mình have to be on time. On time nghĩa là một group mình đang run, có nhiều người đi chậm cũng phải có cái người leader đi trước, đi tới at least sign in, show up, còn mấy người kia đi từ từ tà hay là because they're late. Make sure you're always on time. Cái đó là tại vì time của người ta, sometimes người ta chỉ cho mình có 15 phút, sometimes có 30 phút mình tới mình không có kịp. Và cái người leader là cái người mà phải
always take care of cái time, mình coi cái time đó, nó cho mình có 30 phút, mình make sure mình phải trong 30 phút đó mình phải take cái point, make cái point của mình. So nếu mà có một người nói nhiều quá, dài dòng quá, mình là cái người leader, mình phải stop, mình phải shorten, mình phải control cái meeting đó. That's the job as cái người leader, to make sure that we get these 3 points off. Tôi tranh đấu như vậy vì như vậy, kể một cái câu chuyện, Hoàn, if you can come up here. Hôm nay Hoàn có một cái đặc biệt là Hoàn có đi gặp Congressman Chris Van Hollen với anh Thắng come here. Anh Quang nữa. Okay, anh Quang come here, anh Quang. Anh training cho người ta. Come here. Okay, so về Hoàn có thể nói chuyện về cái của cô Hạnh, who was released, về anh Thắng có thể kể cho là cái câu chuyện đó với Chris Van Hollen nó làm sao và cái kết quả nó làm sao trong cái vấn đề đó. Thì Chris Van Hollen là cái ông dân biểu đã adopt cô Đỗ Thị Minh Hạnh năm ngoái. Thì từ hồi tháng 3 vừa rồi á, tôi này đi vận động á, thì mẹ của cô Đỗ Thị Minh Hạnh là cô Trần Thị Ngọc Minh á, có đi chung đi họp chung, thì cô đó gặp được Chris Van Hollen cảm ơn. Thì ngay đó là Chris Van Hollen đã nói, tại vì cái cô Trần Thị Ngọc Minh nói rất là passionate, tại vì con gái cô vợ mà làm tất cả mọi người trong phòng rung động. Mà Chris Van Hollen đó, thường thứ nhất ông như thế, mỗi lần mình đi á, ông sẽ tới ông gặp mình. Thì ông nói we are going to keep trying until the daughter is released. We're going to keep working. Thì cái đó là rất là strong statement, mà mình không biết chừng nào nó kết quả sẽ trở lại. Thì Đỗ Thị Minh Hạnh này mới biết là mới được release vào tháng June, tháng 6. Mà cái đó là tại vì thật ra mình có nhiều pressure, tại vì lúc ông ở đó Đỗ Thị Minh Hạnh nói cái profile nó bị elevate, thì tất cả không phải Chris Van Hollen mà US Trade Representative, ông Senator Ben Cardin cũng để ý tới. Ông Senator Cardin đó cũng về Việt Nam tháng 5, ông cũng nói về cái case của Đỗ Thị Minh Hạnh với lại hai người colleague mà tù á. Thì cái lần này á, họp lại với Chris Van Hollen, thì anh Thắng cũng nói cảm ơn Van Hollen all his work, cái xin ổng adopt một người khác nữa. Ông nói ông chịu liền, tại vì cái success thấy cái kết quả nó rất là thành công. Ông sẽ tự chọn sao? Mình đề nghị cho nói chuyện với cái người staff ở trong đó, nên lúc mà mẹ của Hạnh tới đó là chị gặp Van Hollen trong elevator là ôm ổng liền. Rồi trong ở lúc mà là cả cái meeting là she vừa kể chuyện mà she vừa khóc, ai mình cũng muốn khóc, nghĩa là nó rất là cảm. Mà ổng đã make cái promise, ổng nói tôi promise là tôi sẽ work chừng nào mà đứa con của bà được release thì thôi. Và cái đó nó take bao nhiêu step nó mới tới như vậy. Và nếu mình nghe được cái câu chuyện của cái người đó thì nó làm cho cái passion nó rise, thì nó dễ hơn để mình làm. Nên hôm nay quý vị nhớ là tất cả những cái gì mình làm, sometimes á, mình chỉ làm là nó là mới có một cái step nhỏ thôi. Năm tới nó sẽ thêm một chút, năm tới nữa người ta thấy mặt mình nữa, năm tới nữa nó cứ càng ngày mình càng build cái relationship. Nên vì như vậy đó mới được cái release như vậy. Bây giờ tự nhiên ông chịu ở đó thêm một người nữa, mai mốt vì ông làm như vậy có thể ông sẽ gọi người bạn của ông hay người other people là hey, this is a good cause, good group of people. Please adopt. Cái bill đó nó muốn được thông qua nó rất còn lâu. Người ta dùng cái khái niệm là floor time, tức là có bao nhiêu giờ ở tại toàn thể quốc hội, gọi là floor. Nó không còn bao nhiêu giờ hết từ giờ đến cuối năm, còn biết bao nhiêu cái bill khác quan trọng. Nên là không có đủ floor time để đưa cái bill này ra. Thành ra mình xin cái resolution thôi. Resolution không phải là cái đạo luật, nhưng nó là nghị quyết, tức là đây là cái ý định
cái thái độ, cái lập trường của Hạ viện nó cũng được, tức là do Thượng viện cũng cùng một thái độ với lại Hạ viện để mà thúc đẩy và bắn cái tiếng nói với Trung Quốc. This is a good time, anh có thể share cái Senate resolution mới mà nó mới pass xong 2 ngày đây. Dạ, chắc nhiều người biết được cái Senate resolution là cái về vấn đề mà yêu cầu Trung Quốc phải hạ nhiệt thay vì cứ việc bành trướng bá quyền đối với lại Nhật Bản, đối với Triều Tân và gần đây nhất là Việt Nam, cái vụ mà cái Hải Dương 981. Thực sự cái resolution nó ra trước đó, nhưng mà sau ngày 1 tháng 5 họ thêm cái đó nữa, nó tự dưng mình được hưởng và họ đã thông qua. Tất cả mọi người đều đồng nhất thông qua hết, không còn hai chỗ ở tại Thượng viện. Thành ra nó hay ở chỗ đó, và nó đưa ra trước khi mà Trung Quốc tự động họ sẽ phải rút ra khoan bởi Biển Đông nó đến rồi. Nếu mà chờ đến lúc đó thì coi như là Trung Quốc nói đây là đất của tôi muốn đi tới, tôi về, tôi đi. Không, cái này mình phải muốn Mỹ lên tiếng trước để nó phải rút. Cái thứ hai là mọi người dân trong nước bắt đầu thấy là của tại sao Biển Đông Quốc hội Việt Nam không ra nghị quyết định ra nghị quyết, trong khi Quốc hội Mỹ ra nghị quyết. Và bây giờ không những là Thượng viện ra nghị quyết, mình sẽ lại đẩy ra Hạ viện nữa. Tự dưng mình có chính nghĩa mà Quốc hội Việt Nam là một nhìn không có chính nghĩa gì cả. Cái đó có nhiều cái lợi. Và mình muốn là Hạ viện cũng ra giống như vậy, và ông ta nói là chúng tôi định ra như vậy, nhưng nó có một vài diễn biến mới đây nữa, bởi sắp sửa kéo dài bắt lần sang thứ 2. Ông lại cũng muốn ghi cái đó vào trong cái nghị quyết đó, không thể cập nhật. Thành ra cái đó là cái mà mình là thành công ngay ngày đầu. Có một cái tôi cũng xin cộng lời với nói là cái khi mà chuyện này nó xảy ra cách 3 tháng, tôi có nói chuyện cái tháng trước, tôi nói là bây giờ ngày hôm nay cái năm nay và những cái hành động của mình ngày hôm nay sẽ rất là có hiệu quả và rất là có ích lợi cho dân tộc Việt Nam, cho quốc gia Việt Nam. Đó là mình đã thấy được cái ráng một chút tiếp tục mà làm việc trong chuyện này. Tại vì nó có thể ngày hôm năm nay không có thành công đâu, có thể sang năm nó chưa có được thành công, nhưng mà chắc chắn tôi bảo đảm với việc đây là cái bước, như là cái cục đá đầu tiên mà mình đặt ra là cái năm nay. Mà cái Senate resolution đó nó cũng là co-sponsor by Senator Cardin từ Maryland, và lúc mà anh Thắng biết là Senator Cardin sẽ về Việt Nam là và ở bên đây cũng là contact nói, ông nhớ là những cái gì mình đã nói chuyện với ông last time, rồi xong rồi ông đứng ra ông co-sponsor cái resolution này, mà cái staff của ông tối mà lúc mà nó pass á, là bên là email liền cho us nói là we pass cái resolution đó, we co-sponsor đó for you guys, nghĩa là basically we listen to you. Nên vì cái đó là nó take phải build cái time, build cái relationship. And today I made a friend too, he's an economics advisor here. And so like after that he asked to go coffee, and we talked about Vietnam. He was like, you know what? Whenever there's a bill or an act that you need to sign, we will support human rights because and things like that. It's on more like a friendly level than just business. So they are more aware of it. Thành ra cái này là mình học thôi. Và cái hay của mình đó là có người đi trước, phải ra quen rồi. Rồi khi người đi sau có thể khách còn lỡ ngớ, nếu mà tự đi một mình không làm được, nhưng cứ đi vài lần, đi gặp vài văn phòng rồi, văn phòng thứ tư rồi mình cũng bắt đầu mình nói. Em chia sẻ cho năm 2012 lúc đó vụ mình thao thức với đất nước mà mình không biết mình làm gì, mình nghĩ mình bé nhỏ, mình không có tiếng nói. Nhưng mà lúc đó mình cũng suy nghĩ thôi mình cứ đi tới đi, đồng bào mình tới thì mình cứ tới, mình tới không có một cái kiến thức gì hết. Rồi ngày đầu thì vô Nhà Trắng, ngày 2 thì vô Quốc hội. Nhớ là cái năm đó cũng hơi lộn xộn một chút, tại vì năm đầu tiên mà, rồi cứ dắt nhau một đàn kiếm đi tới đi lui đó. Hôm nay mình đi mình biết building này qua building kia, ngơ ngác mình đi leo lên lầu xuống lầu. Nhưng mà rồi mình cũng vào mình họp. Rồi mình cũng lúc đó có một chị cũng được làm lead, mình đi theo. Và tới lúc đó cái chị nói tôi nói đi. Cái lúc đó cái mình chụp nó dễ nói gì giờ nói, nhưng mà lúc đó hoàn cảnh mình đọc cho lẹ rồi mình nói, mà giống như là nói cái tấm lòng của mình. Mình nghĩ gì mình nói, lúc đó mình không có nghĩ tới technical nữa là phải như thế này, phải như thế kia. Lòng mình nghĩ sao, đất nước mình như thế nào, lúc đó mình nói. Chắc chắn cũng sẽ có vài soi xuất, có thể không có follow được cái guide của chị này đưa ra là đầu tiên phải A, phải B, phải C. Nhưng mà lúc đó mình nói, rồi họ nghe tiếng của mình. Rồi bắt đầu đến 2013 thì anh Thắng lại mời gọi đi nữa. Nói mình đi.
Mình đi lúc đó thì anh Cao Quang Ánh Nhi là người tự làm cuộc hẹn cho các phái đoàn. Mình không có quen biết ai hết, mình đâu có biết email của ai, hỏi lên để làm gì, thì ra trường đi làm, sống một cuộc sống cho gia đình mình. Nhưng mà khi mà mình đạt được tới cái điều đó rồi, chẳng lẽ suốt ngày chỉ chồng với con với vợ, đúng không? Bắt đầu mình ra chút xíu, rồi bắt đầu rồi làm chuyện thiện nguyện, làm việc cho Chúa, làm việc cho nhà thờ, làm việc cho chùa. Nhưng mà mình có một ước mơ nữa. Tại sao mình không lớn lên một chút xíu nữa? Mình làm cho đất nước, mình làm việc cho quê hương mình. Không, cái tình yêu của mình nó đã từ gia đình, nó ra tới cộng đồng, rồi nó ra tới đất nước. Thành ra khi mà mình gặp nhau ở đây á, cái tình đó là tại sao em thích cứ tới DC, hoặc là em thích những nơi vận động, hoặc là em thích những nơi gây quỹ. Tại vì mình gặp những người mà nó cùng chung chí hướng. Mà không những vậy, trước thì còn đi thuyết phục ông cha, nhà thờ đi theo đó thì này, ông cha đi theo. Vâng cha. Vì rất khó, tại vì thầy bảo cũng giống như em ngày xưa thao thức mà không biết làm gì. Nhưng mà bây giờ mình thao thức, mình đã làm gì, mình chỉ cho đồng bào mình đây là những gì mình có thể làm được để đồng bào mình có thể làm chung với mình. Thì khi em đi lần thứ 3 của tháng 3 về em cũng viết cái bài chia sẻ, thì bắt đầu thi bác bà cha em thì là phó chủ tịch Liên đoàn Công giáo Việt Nam tại Hoa Kỳ. Giảng khoan nó tới, nó cũng thay đổi rất là nhiều. Có nghĩa rằng là đối với đồng bào của mình á, Việt Cộng nó làm gì nó làm Việt Nam, nếu như mà đất nước còn thì không sao. Thì khi mà cái giàn khoan nó vào là thấy cái họa mất nước nó gần quá, cho nên đồng bào mình bắt đầu mới thấy sôi sục. Thì lúc đó là Hội đồng Giám mục Việt Nam bắt đầu ra những cái bài chia sẻ, những cái thái độ. Thì lúc đó bên Mỹ này cũng bắt đầu tiếp ứng. Thì em nói rằng là mình tính không bằng trời tính, có nghĩa là do the best and God take care of the rest. Cha lại muốn tổ chức một buổi chia sẻ với lại tất cả mọi người về cầu nguyện cho Việt Nam thôi. Thì cha cũng nói là Tuyết con phải take care cái vụ này, tại thường trong nhà thờ tổ chức cái gì là có ban mục vụ họ làm. Nhưng mà cái vụ này nó cũng có vẻ là ở ngoài một chút xíu, cho nên cha muốn em làm. Vâng, anh Quang. Tôi muốn đóng góp ý kiến một chút là như là ở cái tiểu ban của chúng tôi thì có với vị dân biểu, nghị sĩ thì chúng tôi cũng có liên lạc những kỳ trước. Cái hồi năm ngoái, rồi năm nay lại cũng vào nữa. Thì đặc biệt là có ông James Lanford đó, thì ông ấy là vùng chúng tôi ở. Thì tôi cũng có quen một người bạn tại Oklahoma City giới thiệu tôi cách đây mấy năm trước. Rồi tôi cũng đến làm quen này kia nọ. Cái vấn đề chính như anh Thắng hay là chị Tuyết có nói đó là mình phải build up the relationship. Nếu mình chưa có thì một người khác bạn giới thiệu cũng là rất là tốt. Thì từ đó tôi cũng liên lạc qua lại với ông. Thì mình cũng đưa ra nhiều điểm cho ông. Thì vấn đề nhân quyền, rồi vấn đề tự do tôn giáo, tù nhân lương tâm. Thì mình cũng đưa ra cho ông trên cái kỳ tháng 3 vừa rồi thì đưa ra những điểm đó. Thì ông cũng không nói gì, ông cũng recognize, ông cũng nghĩ vậy thôi. Nhưng ông này đặc biệt đó, thì thường những dân biểu thường sẽ khác tới thì là thường là staff cả. Còn ông này thì ông lại muốn tạo trực tiếp mình, thì nó hay ở đó. Và đưa cho cái đó chính thức từ Quốc hội nói với Obama là ông phải lưu ý vấn đề nhân quyền và tự do Việt Nam trước khi đưa cái tư vấn đó vào. Thành ra gây được cái cảnh như vậy. Nhưng mà cái chuyện đó cũng không phải là tự nhiên mà nó tới. Và nhiều khi ông quyết định mình đâu biết. Mình cũng đưa nói chuyện thôi, Elise, Phương Hồ cũng có liên lạc. Nhưng mà cuối cùng mà ông cho biết được cái đó thì là một cái điều rất là tốt và tôi rất là ngạc nhiên. Trước khi bây giờ mình cũng phải go ahead and stop để cho mình có thời giờ về tối nay ăn ở nhà hàng. Trước khi mình close hôm nay, có người nào có một cái success story gì hôm nay gặp có muốn share không? You're good? Good. Good. Okay. Thật sự hôm nay mình nghe được mấy cái success story, little step, nhưng mà thật sự nó là rất là cái big step cho cái hội của mình. So let's go ahead and hôm nay wrap up. Tối nay we have a good dinner and a good show, and ngày mai mình bring him energy. Okay. Thank you. Good night. Cái này đưa lên, ăn cái này đưa lên, ăn cái này đưa lên, quyết đấu tranh.
quân xâm lăng. Hòa bình phải trong vinh quang, đền công lao mong một sự hùng anh. Nào đứng lên bên nhau, nào cùng sát vai bên nhau, thề nguyện với vùng tay cao, quyết đấu tranh đến khi nào đạt thành mong ước. Vẫn nước trong tay ta là quyền của quân dân ta, tình đoàn kết quê hương ta, chân âm mưu chỉ đặt thêm sơn hà. Quyết chiến, quyết chiến, quyết chiến, quyết không cần hòa bình lên thôi, chẳng nghĩa có chúng ta và nước bóng đổ. Quyết chiến, quyết chiến, đánh cho tuôn rồi mình phải chết, để người dòng mà chúng ta sống có. Quân nước đã vươn lên, hàng ngàn chiến công chưa quên, hàng vạn sát quân vong nô đã chứng minh cho sức mạnh hào hùng quân dân. Chưa bao lùi chân, đôi cùng không xâm lăng, ta thà chết chứ không hề lùi, quyết không hề phản bội quê hương, ta thà chết chứ không hề lùi, quyết không hề phản bội quê hương. Cao lên. Dạ, đẹp lắm. Washington DC. Welcome Washington DC. Washington DC. Okay. Một cái tay đưa lên, hàng ngàn cái tay đưa lên, hàng vạn cái tay đưa lên, quyết đấu tranh cho một nền hòa bình công chính, đập phá tan hùng quan, đấu hàng cái quân xâm lăng. Hòa bình phải trong vinh quang, đền công lao mà một sự hùng anh. Nào đứng lên bên nhau, nào cùng sát vai bên nhau, thề nguyện với vùng tay cao, quyết đấu tranh đến khi nào đạt thành mong ước. Vẫn nước trong tay ta là quyền của quân dân ta, tình đoàn kết quê hương ta, chân âm mưu chỉ cắt thêm sơn hà. Quyết chiến, quyết chiến, quyết chiến, quyết không cần hòa bình đen tối, chẳng để hiện ngôi chung quân bắt nước bóng đổ. Quyết chiến, quyết chiến, đánh cho cùng dù mình phải chết, để mai này về sau có cho ta sống có. Vâng, nước đã vươn lên, hàng ngàn chiến công chưa quên, hàng vạn sát quân vong nô đã chứng minh cho sức mạnh hào hùng quân dân. Thế cho bao lùi chân, đôi cùng với quân xâm lăng, ta thà chết chứ không hề lùi, quyết không hề phản bội quê hương, ta thà chết chứ không hề lùi, quyết không hề phản bội quê hương, ta thà chết chứ không hề lùi, quyết không hề phản bội quê hương. Bữa cờ cái ra chứ. Đấy, cờ đúng cờ cái ra. Đúng rồi được không? Dạ. Chắc món trở lại. Không
con đi trước tay chưa? Vậy mà cho cô đi ăn chồng thôi. Dạ. Rồi xong rồi. Cái dưới bó mà ăn dưới bó mà để mở ra. Đó. Anh Quang nha, anh chờ. Được rồi, em được rồi. Phóng nè, thấy chưa? Đủ rồi đó. Dạ rồi, được rồi, đây là đúng rồi. Thấy không? Có nhà máy rồi. Đóng cái ống, đóng cái trên cỡ. Cái tự nhiên của cô, tới tự nhiên đi. Dạ mời chị cái. Thôi. Phái đoàn Toronto. Xin mời con cháu. Bonjour. Xin mời. Đẹp lắm rồi, quá đẹp. Quá cờ lên. Phái đoàn Canada. Trời, gió đẹp quá. Có gió đẹp lắm. Chú ơi. Ok, tán từ được rồi. Bà con có Facebook lên Facebook coi nha. Vô đây nè.
Đi chậm chậm rồi, đi chậm chậm rồi. Lúc lên chơi thích hàng thì bỏ Bên ngoài xa đi mặt trời chiếu trong muôn tâm hồn ngân nga trên núi đồi rồi hồn ra khắp nơi. Ngân nga trên núi đồi rồi hồn ra khắp chụp lại sung sức quá. Cứ việc đi, cái chuyện quay phim của chụp hình là của người quay phim, nhưng mà cứ việc đi không.
như lúc non xưa đến Quan trọng nó cờ Canada dở cao lên. chắc chắn sẽ đến bên hồng treo đò ăn mong đò dừng tình đồi lam đồi quê sắc hoa hương nồng rừng sao đua đòi rừng trắng lo che ánh lửa đồng dương tiếc thương mong chờ đường cao đường thấp khắt khe chân trời nhìn qua con đường mòn cũ thấy bụi tàn dương mây mộng nơi nào. Chỉ có 3 cái cần này thôi. 4 cần này thôi. Xin các anh chị nào đã lên trước rồi, trước phát biểu ngữ này. Đừng đứng rập quá. Anh Đăng. Ngồi xuống. Rồi. Các bạn giờ lên cao đi nhé. Cờ Canada có cây gió cho anh bay gió chút xíu. Ok. Cao lên cho khỏi. Nhìn tôi nè, tôi đẹp hơn mấy người kia nè. Ok, 1, 2. Xin các anh mang cái áo dài đó. Bước vô trong mình một bước. Ok. 1, 2. Rồi, cảm ơn Tăng nè. Rồi, xoay lại. Xoay lại hướng đi.
pivot of our country. And we think Nebraska represents the heart of America. And there is a very substantial Vietnamese population in my city of Lincoln. For many years, I feel like I've had wonderful, extraordinary friendships with many people who had come from Vietnam, who fled persecution, came to America just to try to build a better life for themselves, and yet at the same time maintain this wonderful, beautiful hold on the vibrant and great traditions of Vietnamese culture and the various religious faith traditions that you practice in Vietnam. In fact, in Lincoln, we have a Vietnamese Catholic church, we have a Buddhist temple, we even have a Vietnamese group of nuns, a religious order. They don't have an American born yet, but they're hoping they will. They're attached to the Mother House that still works in Vietnam on issues of helping the poor and educating children. Of course, we're all greatly concerned about the religious persecution that continues to take place in Vietnam. Now, I'm going to tell you a little story one time, and I hope you find this interesting. I hope you don't find this offensive. I had a friend of mine, and he was getting ready to become a Catholic priest. In fact, this was the night before his ordination, and I was speaking with him, and I told him, I said, Deacon, I have to admit something to you. I don't understand anything in Vietnamese. I can't even distinguish between words in the language. He said, Jeff, you have to understand something. Vietnamese is the language of heaven. I said, oh, really? Why is that? He said, because only God can understand. Joseph Gow, who I think is helped coordinate today's event, and I spoke a little while back. He asked if I would join you today. I said gladly. For several reasons. First of all, I remember very vividly, even though I was a child, the drama, the crisis, the horrors that unfolded during the Vietnam War era. And then all of a sudden, again, the United States began to receive people who were, again, fleeing persecution, who had assisted us in the Vietnam War era, or simply needed asylum. And as your community began to take root across America, you found this way, a beautiful way, to assimilate into American culture while retaining the most beautiful and highest aspects of the culture from Vietnam. And I think it's just a powerful, powerful lesson of what America stands for, opening her arms and hearts, again, to people who are fleeing persecution, and yet at the same time, allowing people the opportunity to rebuild lives and exercise religious freedom, the rights to assembly, the right to come before your government and address grievances like you're doing now. In Lincoln, again, we found a wonderful way to, again, integrate the Vietnamese community into an active, vibrant part of the fabric of my town. And it works wonderfully, and I think many people are very happy to be there. And yet, at the same time, I know many of you, particularly those of you who are older, still have a very deep and strong attachment to, as we say, the motherland, the first country. And I think, if I could leave you with one thought, this is very important for you to do, to continue to come before your elected officials, to plead that do not forget about Vietnam. Do not forget about the need for human rights development and the protection of liberty. Yes, we all agree that trade and other ways to form economic linkages can be important, but human rights and religious liberty shouldn't be a side discussion. It should be an integral part of that discussion. Why do you want to enter into helping prop up government systems that are not interested in protecting the most fundamental rights of human persons? Why would you do that through trade, through economic integration? In other words, bring these perspectives, bring these values, these ideals to the table when we are having appropriate dialogue with the authorities in Vietnam and demand that if we're going to draw closer, then you must make regular progress on protecting people's rights and
protecting the religious liberty of people. I think the purpose of the economy, I think we lose sight of this. The purpose of the economy is not purely production. In fact, it's not production at all. That's a means to an end. The purpose of the economy is the well-being of persons and families. And when your economic agreements prop up and legitimate unjust governing structures that repress the rights of persons, the freedoms of persons, then that makes no sense. That is not the right thing to do. So my encouragement to you is to continue what you're doing, to press the case before your congressional leaders in your home communities that we cannot forget about where Vietnam is. Yes, we all want to see Vietnam take its place among the responsible communities of the world, but that can only happen if the fundamentals of human rights are respected. Economic agreements can only happen if they are fully intertwined with the protection of human rights, the very purpose for which they serve, the well-being of families. But we've got work to do, because the perspective that I'm sharing is kind of generally shared by everyone, but instead of making it a first priority, we'll create a little condition off to the side to deal with that. Well, we don't want to disrupt things too badly. We're making progress, so let's create a little commission over here to talk about these fundamentals. No, let's put it on the table where in first priority, where it belongs. How are we going to make progress with justice and governing systems that protect the well-being of persons? That's what new trade agreements, new economic integration ought to fully embrace. As we again, we try to set up new systems for stability, international stability in the 21st century. I've never been to Vietnam. I would love to potentially visit, but I get a little taste of Vietnam every time the nuns invite me and my daughters to visit. By the way, I have 5 daughters. I understand that's a great blessing for Vietnamese. Oh, I've been told that. Yeah. And, you know, maybe the Vietnamese nuns will recruit one of them. I don't know, because they're still young. I have a little taste of Vietnam when I have attended the Catholic Mass that is in the native language. I have a little taste of Vietnam when we celebrate the Vietnamese New Year, which we try to do each year in the early part of January. I get a little taste of Vietnam when I go down the street in my community, and there are restaurants and shops owned by persons who came here and just started over in life, flourishing and doing very well. And I get a little taste of Vietnam when I see families who are dedicated to the highest ideals of America, and yet at the same time preserve the most beautiful aspects of your culture. And I keep looking at you dressed in this beautiful white or yellow, I don't know the word, gown. So that's a little bit of my perspective. And on one last note, I want to thank, even though he's not here, my good friend Joseph Gao, former Congressman Joseph Gao, for his leadership in trying to bring the Vietnamese community in America together to think collectively, to think as a group, as to how do we further the cause of just governance in Vietnam? How do we ensure that persons here who are from Vietnam are actively engaged as citizens? How do we protect our families and become fully American, and yet at the same time preserve the beauty of our culture? Joseph is doing a wonderful job, I think, in trying to bring some national attention and national coordination and organization to what you're doing, and that's very important. Don't let this go away. In fact, invite more people, more younger people particularly, to come into this movement. Thank you all so much. Now it is my pleasure and honor to introduce to you a great congresswoman from California. She represents the second largest Vietnamese community
zone of. Well, thank you very much. It is an honor to be with you this morning. I had the pleasure of meeting with the colleagues earlier this morning to talk over the burning question that is always before us: how can we advance the cause of human rights? I want to commend each of you for being here, for your advocacy. It is enormously important. Now, as you know, I've been a long-time advocate for human rights in Vietnam. I co-chair the group here in Congress that constantly advocates for this. But not every member of Congress is aware of this issue, and therefore it's so important for each of you to make sure that there is not a single senator, not a single member of the House who doesn't understand the stakes about human rights in Vietnam. Now, sadly, we have learned that whenever accommodations are made to the communist government, they make a small adjustment as soon as they get what they want. They go back to arresting bloggers, oppressing religious communities, and arresting the press and their human rights violations. So we have learned a very strong lesson that whatever we do with that government, we need to get meaningful and enforceable human rights advances, or else no dice with us. Now, one of the things that is going to be before us very soon, two things. One, this trade deal that Jeff Fortenberry referred to. On a bipartisan basis, well, I can't speak for all the Republicans, but I know that the Democrats have told the administration, we're not voting for this unless Vietnam has meaningful and enforceable improvements in human rights. We're not going to do a deal with them. And it's my understanding that that message has been heard by the U.S. government and by the Vietnamese government. We'll see whether they make the concessions that's necessary. There's a second inflection point that is upon us. As we know, China has engaged in aggressive behavior. It is causing alarm in Japan, in Korea, in the Philippines, in Vietnam. And Vietnam has turned to us, the United States, and asked for protection. They've asked for international protection. Well, I'd like to point out that Vietnam has signed on to the International Covenant on Civil and Political Rights. And that requires Vietnam to uphold the civil and political rights of individuals, including the most basic freedoms of speech, of religion, of basic human rights in Vietnam. So it seems to me this international law matter goes two ways. If they want the United States to uphold international law and protect them, we must insist that Vietnam upholds international law and provides basic human rights to its citizens. The pressure will be on if the Congress to say, well, this is a national defense matter. Don't you let the Congress get away with that. You raise this issue, it's a two-way street. If Vietnam needs the protection from China, the Vietnamese people get protection for the Vietnamese government. That's a good circle. I wish I could stay here longer. The Judiciary Committee is beginning a meeting in just a few minutes. But I'll just say how wonderful it is for me to represent such a large Vietnamese American community in San Jose. I reflected just this year that after the fall of Saigon, where I was I volunteered with the Red Cross as the first refugees came to the United States. And that began. People fleeing for their lives with nothing. And we now have a vibrant community that is
such an intimate part of San Jose and San County. It shows not only Kính chào toàn thể quý ông bà và quý chị. Tôi đã lớn tuổi và chỉ có một ước vọng. Nguyện vọng duy nhất hiện nay là giúp cho giới trẻ, đứng sau lưng giới trẻ, đứng trên giới trẻ chúng ta tiếp nối thế hệ cha để làm công việc mà thế hệ cha đã làm. Và tôi phát động phải vào cái tên đây ở đây tôi ngưỡng mộ những người bạn trẻ đã làm những việc rất là hữu ích mà chính chúng tôi cũng làm được. Và chúng tôi đến đây chỉ có một mục tiêu duy nhất như thế để giúp đỡ cho giới trẻ làm những công việc mà quý vị đang làm rất hữu ích cho đất nước, đặc biệt trong tình trạng mà tổ quốc ở nguy hiểm này. Và chúng tôi xin kêu gọi toàn thể quý anh chị em cùng thế hệ chúng tôi vui lòng đứng sau giúp đỡ khuyến khích giới trẻ làm những công việc hữu ích và khi đất nước đang cần cái chào quý vị. Đại diện cho Phái Đoàn Toronto, Canada. Kính thưa các cô bác, Phái đoàn Toronto của chúng tôi gồm khoảng 50 người chắc díu nhau trên một chuyến xe bus, trong đó có 5 người từ Buffalo, New York. Chúng tôi có cảm giác mình như là những người đi tham dự đại hội viên hồng ngày xưa, già trẻ lớn bé, cô lão từ 80 tuổi cho tới 12 tuổi nhất với nhau. Chúng tôi không có biết mình là có quyền citizen của mình hay không. Chúng tôi nhất định đi theo để mà ủng hộ và cũng xin cảm ơn ban tổ chức đã cho chúng tôi có cơ hội để tham dự một cái ngày ý nghĩa, cũng như đã cho chúng tôi có tiếng kêu gọi với bên Mỹ để có được những cái biện pháp thích ứng để mà giúp phần nào cho quê hương Việt Nam của chúng ta. As a Vietnamese Canadian woman, I don't know a great deal about politics. However, here, as a human being who believes in humanity, I would like to stand up in front of you all to express my concern during today's special event. I'm humbled to be here, surrounded by passionate people, so that we may all together contribute to the fight of the mountain. Alone, my voice may be timid, but together, our strength will make a difference. We call upon the U.S. government to deter all unilateral acts of aggression in the Southwest single solution, who was simply working within our territorial boundary. We hereby strongly condemn China for invading Vietnam. We condemn the Vietnamese Communist government for submitting to their offers to Chinese masters. We stand here with one voice and to demand the corrupt Vietnamese communists are set out from power and return the country to the Vietnamese people immediately. Thank you. Xin mời chị Biết Văn Hồ, đại diện cho Phái đoàn Toronto và South Carolina. Người rất ít người Việt sống ở Phái đoàn về đây. Xin mời chị. Xin chào các quý đồng hương Việt Nam. Tôi rất là hân hạnh được đến đây để tham dự buổi hội thảo ngày hôm nay. Là một người từ Việt Nam qua đây sau khi Cộng sản chiến đấu Việt Nam. Tôi nghĩ rằng tôi cũng còn là một người rất là may mắn vì chúng ta đã thoát được cái chế độ cộng sản. Thương là cho những người còn ở lại ở Việt Nam. Tôi bảo đảm rằng trong tất cả chúng ta ở đây, một người ngồi đây ít nhất mình có 10 người thân còn ở lại ở đất nước. Cho nên hôm nay trong cái ngày mình có thể có cái tiếng nói
để kêu gọi cộng đồng và tất cả những người chính quyền Mỹ giúp đỡ cho dân tộc của mình. Thì tôi nghĩ rằng tôi rất là tri ân những cái tấm lòng của tất cả những người đến từ xa. Tôi từ Greenville, South Carolina, chỉ khoảng 8-9 tiếng xe chạy. Nhưng so với những người từ Canada hoặc là từ California qua thì nó không là vấn đề gì hết. Thì tôi chỉ muốn nói rằng khi mình đã biết nói của người Việt Nam thì mình phải kêu đến nước Việt Nam. Ở đây 10 năm, 50 năm, có người ở đây 60 năm. Nhưng tôi không nghĩ rằng không ai là không nhớ mình là người Việt Nam. Chúng tôi rất hy vọng mọi người vì đất nước của mình qua 10.000 năm mình chịu cơ hội bởi anh Tài. Không thể để ngày hôm nay cái trận chiến của Trần Hưng Đạo, của ông vua Quang Trung, của những người vua, của những người dân Việt Nam ngày trước trở thành vô nghĩa. Mình đã có 1.000 năm đấu tranh chống lại Trung Quốc. Không có lý do gì ngày hôm nay mình lại chịu để cho họ thương Việt Nam lấy đất ngày hôm nay bằng cách mình giữ Việt Nam để cho con cháu của mình không cần biết họ ở đâu, không cần biết họ làm gì. Tôi hy vọng rằng trong thời gian sắp tới, một số những người Việt Nam ở hải ngoại sẽ trở thành những danh nhân của thế giới. Nhưng tôi muốn rằng trong mỗi con tim của mỗi con người Việt Nam mình phải nhớ mình từ đâu ra. Tôi xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người. Xin trả lời chị Tuyết. Bây giờ sắp sửa đến một người khác tên là Tuyết. Đinh đại diện cho phái đoàn Kentucky. Nhưng mà thế này cũng nói tiếp theo cái lời của chị Tuyết Văn đó, thì ngày hôm qua tôi chia sẻ là có thể là 50 năm về sau này là năm 2064 thì lịch sử Việt Nam lúc ấy sẽ ghi lại cho con cháu của chúng ta học. Và trong lịch sử có câu viết rằng vào năm 2014 giặc phương Bắc lại lần nữa long đe xâm lấn Việt Nam, giang sơn gấm móc bằng cách kéo giàn khoan vào Biển Đông. Quốc hội của chế độ tổng tài cộng sản không làm gì cả, mặc dù dân kêu than rằng phải ra nghị quyết để mà chống lại Trung Quốc nhưng không dám thực hiện. Thế nhưng những người Việt, con dân nước Việt đi lưu lạc khắp cả thế giới đã dùng cái thế của mình ở trên toàn thế giới để vận động các chính quyền tự do như là Quốc hội Hoa Kỳ ra nghị quyết yêu cầu Trung Quốc rút giàn khoan khỏi Biển Đông để bảo vệ chủ quyền đất nước. Thì đó là cái điều mà chúng ta đang làm thực sự ngày hôm nay. Và cái tin vui cách đây vài hôm, Thượng viện Hoa Kỳ đã đồng loạt thông qua nghị quyết về Biển Đông yêu cầu Trung Quốc rút giàn khoan ra khỏi Biển Đông. Và ngày hôm qua, dân biểu Anifo ở tại vùng tiểu bang Virginia cũng đã nói rằng ông ta sẽ đưa ra một nghị quyết tương tự như vậy ở tại Hạ viện Hoa Kỳ. Và ngày hôm nay đó là cái điều mà chúng ta đi vận động để Hạ viện Hoa Kỳ không có một Yes. Thank you. Kính thưa quý đồng bào Việt Nam, con tên là Tuyết Đinh, cư dân của thành phố Louisville, Kentucky. Con xin hỏi là ngày hôm nay, quý đồng bào nào ai là lần đầu tiên đi vận động Quốc hội xin giơ tay lên ạ? Là rất là nhiều lần đầu tiên. Con xin cảm ơn. Đối với những quý vị lần đầu tiên tham gia, con xin cảm ơn rất là nhiều. Và con xin chia sẻ năm 1212 là năm chúng ta đầu tiên có thỉnh nguyện thư, và tất cả đồng bào mình cũng đã về đây vận động Nhà Trắng và vận động Quốc hội. Thì con cũng giống như tất cả quý ông bà và anh chị em thao thức với đất nước, và chúng ta nghĩ rằng là không biết mình làm được gì hay không, thôi mình cứ đi, coi như đi lần đầu. Thứ nhất là đi ngày đàn học được sàng khôn. Thì khi càng đi vào nói chuyện với các vị dân cử và nói chuyện với các vị thượng nghị sĩ, thì con mới thấy rằng là họ không biết gì về đất nước Việt Nam của mình, họ không biết gì
những người Việt Nam chúng ta rất là nhiều người có công dân của Mỹ đã từng đi bầu, mình bầu cho vị này vị kia, nhưng mà họ không có biết được cái tâm tư cái nguyện vọng của mình. Sau khi đi họp với các vị nhân cử thì dĩ nhiên lần đầu bỡ ngỡ, năm 2013 con trở lại, năm 2014 tháng 3 con cũng trở lại, và ngày lần thứ tư con trở lại Quốc hội để vận động. Càng ngày càng đi, càng gặp nhiều quý ông bà và anh chị em tình thương mến thương, gặp gỡ rất là nhiều những tấm lòng Việt Nam từ khắp nơi về đến đây để mà vận động. Và bên Âu Châu thì có những vị dân cử vốn gốc người Việt Nam như anh Cao Quang Ánh chẳng hạn. Thì có anh Cao Quang Ánh trong Quốc hội dù chỉ 2 năm ngắn ngủi, nhưng những cái mối quan hệ của anh giúp đỡ rất nhiều. Con đã đi họp chung với anh Cao Quang Ánh với Toronto, và ngày hôm nay anh Cao Quang Ánh cũng tiếp tục đi họp với Phái Đoàn Toronto. Xin đạo với ông bà và anh chị em vì đất nước hay yểm trợ cho giới trẻ, và chúng con với trách nhiệm của những người vừa biết tiếng Anh vừa biết tiếng Việt xin cố gắng hết sức trong khả năng của mình trên còn dài. Nên tôi xin cảm ơn quý ông bà và anh chị em một lần nữa, rất là lòng thương và rất là cảm phục với tính sự hy sinh của tất cả các phái đoàn. Con xin hết. Bây giờ trước khi được chuyển qua một người rất trẻ trong nước thì tôi xin có một tí sinh hoạt một chút, là bây giờ những ai là người của 30 đến 40 ở trong cái hội trường này xin đứng lên. 30 đến 40 xin đứng lên. Cô Yến, những ai là dưới 40 là đứng lên hết. Dưới 10. Tranh đấu từ năm 17 tuổi và bị đi tù, bị xử án 7 năm. Và do chúng ta tranh đấu, quý vị còn nhớ không? Cuối tháng 3 chúng ta tranh đấu rất mạnh. Và bây giờ hội thị trường này Dạ, kính thưa quý vị, có mặt ở đây ngày hôm nay ở trong cái cuộc họp này, không biết rằng quý vị nghe cái nào nói có rõ không ạ? Kính thưa quý vị, dạ, Tổng Thị Minh Hạnh, tôi vừa được trả tự do vào ngày 26 tháng 6 năm 2014. Tôi được trả tự do là sự tranh đấu không ngừng nghỉ các tổ chức, cá nhân vì công lý, tự do tại Việt Nam cũng như trên thế giới. Tôi được trả tự do là nhờ sự can thiệp có hiệu quả của các chính phủ, quốc hội các nước dân chủ trên thế giới, đặc biệt là chính phủ Quốc hội Hoa Kỳ. Qua diễn đàn này, tôi xin chân thành cảm ơn quý vị dân biểu, các chính phủ Hoa Kỳ đã tạo áp lực cho nhà cầm quyền cộng sản Việt Nam trả tự do cho tôi. Kính thưa quý vị, tôi trả tự do, nhưng trong một cuộc khắc nghiệt còn 2 người bạn cùng tranh đấu với quyền thành lập một đoàn tại Việt Nam là Nguyễn Hoàng Hùng và Huy Chương trong nhà cộng sản, còn hàng trăm tù nhân lương tâm khác, đặc biệt là chị Mai Thị người tù bị giam chung với tôi trong thời gian qua vì chị biết bao ca hình trong người mang hàng chục thứ bệnh và thể di chuyển bình thường như những người khác. Tôi kính mong quý vị bằng ảnh hưởng ngoại giao và hợp tác kinh tế tạo áp lực để nhà cầm quyền Việt Nam trả tự do tất cả các tù nhân lương tâm. Trước hết là Nguyễn Hoàng Quốc Hùng, Đoàn Trương và Mai Thị Dung. Kính thưa quý vị, tôi chấp nhận khó khăn, gian khổ và tù này để tranh đấu người công dân tại Việt Nam, được quyền làm người, được quyền thành nghiệp đoàn để tự bảo vệ quyền lợi chính đáng. Quý vị cũng biết rằng tại Việt Nam có tổng liên đoàn lao động, nhưng đó là một tổ chức do Đảng Cộng sản thành lập ra nhằm bảo vệ quyền lợi của Đảng, chứ không phải bên vực cho quyền lợi của người công dân. Việt Nam đang tư tưởng về một gia nhận gia nhập một chức thương mại cái thị trường TPP. Chúng tôi mong rằng quyền thành lập nghiệp đoàn tự do là một trong những điều kiện tiên quyết khi đưa ra công thuyết. Bản thân tôi và rất nhiều người dân Việt Nam rất ngưỡng mộ nền dân chủ của Hoa Kỳ.
Chúng tôi hy vọng Quốc hội và Chính phủ Hoa Kỳ luôn luôn hỗ trợ nhân dân Việt Nam trong cuộc đấu tranh vì nhân quyền và dân chủ. Giá trị của nhân quyền cũng được coi trọng như giá trị của nền kinh tế. Đất nước tôi đang rất nguy cơ bị xâm lược bởi Trung Quốc. Biển đảo của Việt Nam đang bị xâm lấn và dần. Mong quý vị quan tâm đến vấn đề này vì ổn định, ổn định lẫn chung trong đó có Hoa Kỳ. Xin cảm ơn quý vị. That is a political prisoner, a prisoner of conscience. She went to prison because she fought for liberal rights in Vietnam. And she just got released unconditionally, thanks to intervention, especially from Congress, Congress, and also from our Department of State. And now speaking about members of Congress, we have here, who just arrived a couple of minutes ago, one of the most important members in the U.S. House. He is the chair of the subcommittee on in the Foreign Affairs Committee, the subcommittee on Asia. I'd like to introduce you, Chairman Xiao. Thank you. Good morning. It's great to be with you here this morning. As Joseph Gallagher said, I'm Steve Shambick, and I'm chairman of the Asia Pacific Subcommittee of the Foreign Affairs Committee. And we welcome you here today. I consider myself a very strong ally of the Vietnamese American community. I especially want to thank and welcome back my good friend and a good friend of many other members of Congress, and that's former Congressman Joseph Gallagher. He has been a very strong advocate for the Vietnamese American community and a great leader for the advancement of freedom and human rights in Vietnam. I apologize for only being able to stay for a couple of minutes. Our committee is presently in the middle of a hearing this morning on Iran in the Rayburn office building, which is just a couple of doors down here. And I have to get back there very shortly. I'm also in the Judiciary Committee, where we're involved in some other matters as well, which are pretty significant. But I wanted to make sure that I was able to get over here to spend at least a few minutes with my good friends. I had my differences, quite frankly. I've had my differences with the government of Vietnam in the area of human rights. And I made it clear in my meetings with its leaders that freedom of speech and freedom of assembly and freedom of religion are fundamental rights of the Vietnamese people, and that the United States will continue to press them at every opportunity to afford those rights to its people. While I have been critical of the government of Vietnam, I also believe that the United States and Vietnam, the nation, can develop a strong relationship in the area of trade, for example, which can benefit both countries, and I will work with my colleagues and counterparts to strengthen that relationship. And finally, I will continue to press the Chinese government to cease its hostile actions in the South and East China Seas. The recent flare-up of confrontation between China and its neighbors, because it's not just Vietnam, it's also Japan, the Philippines, and South Korea, and on. China has been a bully recently in that part of the world. And the flare-up of these confrontations between China and its neighbors over sovereignty claims is the latest example of how decades-old conflicts could easily pivot from fishermen skirmishes into all-out military hostility and battle. My subcommittee has held 2 hearings on this issue, and I recently traveled to Beijing and discussed the matter with China's foreign minister. You may be assured that I will continue to press the Chinese on the issue of Vietnamese maritime security.
But I just want to finally conclude by saying that basic human rights, freedom of religion, freedom of speech, freedom of assembly, and on, like we have here in this country, we should never give up until those freedoms exist also in Vietnam. The people there deserve much better than they're getting from the government of Vietnam right now. God bless you all. God bless you. God bless the United States. Thank you very much. Thank you, Chairman Chevy. The next members of the Congress who would like to address our delegation here is a good friend of mine. We came to the House together in 2009. And he has been a great advocate for our cause in trying to promote human rights and religious freedom. I would like to introduce Congressman Thompson from Pennsylvania. Thank you so much. It's great to see a classmate. It's good to be with you today. Well, good morning, everyone. Good morning. What a privilege and honor to be able to be here to join today, to be a part of this gathering. And I have to say how important it is that you do come here. This is, this is not an easy town to come to. It's a wonderful place to be, but it is a difficult town to be in between traffic and the cost. One of the lessons I learned early on in my service here is that if you're not at the table, you're probably on the menu. And basically, it's so important that you are here. And I'm here, real proud to join you this morning. You know, with shared principles, shared values of believing strongly and knowing that we need to work for economic prosperity and opportunity. I think opportunity is what defines this great nation. It's opportunity that you work for, that you take risks, but you have that opportunity. That's the American dream. There's also shared values in terms of knowing that we need to be guardians of human rights, and that there are unfortunately bad actors and bad nation actors throughout the world that we need to hold accountable for basic human rights, as well as for the liberties and freedoms that define this nation that we need to uphold around the world, in terms of religious freedom specifically. We know that has been under attack. I think to some degree it's been under attack in this nation, but certainly around the world to even greater degrees. One of those nations, we need to certainly look at holding accountable in terms of the level of progressiveness, specifically is China. You might commitment to continue to do that. I do represent the Pennsylvania 5th Congressional District, which is a wonderful district in Pennsylvania. There are 18 districts in Pennsylvania. My district is 24% of the land mass of the state. My home is near Penn State, right in the middle. The district goes towards the New York line, from Lake Erie to Pennsylvania Grand Canyon. And so I want to take this opportunity once again to thank you for being here and allowing me the privilege and opportunity to share a few comments and moments with you during your business here to Capitol Hill. Congressman, thank you so much. Bây giờ trước khi mà chúng ta chuyển sang cái phần tham luận đoàn, chúng ta có những tham luận đoàn, những cái thành viên tham luận đoàn đang ngồi đây. Đến giờ thì tôi xin gửi những cái lời chào mừng của Tổng thống Sĩ John Collins